nói cho cô và các bạn cùng nghe xem ý tưởng về mục tiêu của các con ngày hôm nay là đó là gì nhá. Nào với đầu tiên là ở góc xây dựng thì các bạn hãy quan sát cho cô xem ở góc xây dựng thì cô đã chuẩn bị cho các bạn những trò chơi gì nhỉ? Nào cô mời Linh. cô mời bạn Kiên nào. Con hãy quan sát xem ở góc xây dựng thì cô đã chuẩn bị cho các bạn những trò chơi gì nhỉ? Tự quay này gì nữa? Các nước vừa cô cảm ơn ý kiến của mình Kiên. Nào cô mời ý kiến của bạn khác nào. Cô mời bạn Khôi nào. Bạn Khôi quan sát cho cô xem ở góc xây dựng cô đã chuẩn bị cho những trò chơi gì nhỉ? Gạch này, gì nữa nhỉ? Nào này. Các bạn có thấy những cây hoa được có hoa của cô không? Nếu là nữa thì mình sẽ xây dựng. Cô mời ý kiến. Cô mời bạn Khôi ngồi xuống nào. Vậy với những đồ chơi mà cô đã chuẩn bị như vậy thì các con sẽ có ý tưởng gì nhỉ? Nào cô mời bạn Duy nào. Bạn Duy xuống đây nào. Vậy với những đồ chơi mà cô đã chuẩn bị cho các bạn như vậy thì bạn Duy sẽ có ý tưởng cho đồ chơi gì nhỉ? Con sẽ xây dựng gì nhỉ? Con sẽ xây dựng công viên Hồ Xuân ạ. Nào, bạn nào vậy lát nữa thì bạn nào sẽ xây dựng công viên Hồ Xuân cùng với bạn Duy nhỉ? Cô mời. Cô thấy rất là nhiều cái này ở đây phải cô vừa rồi thì cô đã ghi nhận những ý kiến của các bạn. Vậy bạn nào muốn chơi ở góc xây dựng cùng với bạn Duy và bạn Kiên nào? Vậy lát nữa thì cô sẽ mời bạn Phát này, bạn Nhân này, bạn Beo, bạn Thôi, bạn Duy với bạn này sẽ cùng về góc xây dựng để chúng mình sẽ cùng nhau xây dựng công viên nhá. Các bạn ơi, tiếp đến là ở góc đóng vai nào, các bạn hãy quan sát cho cô xem ở góc đóng vai thì cô đã chuẩn bị cho các bạn những trò chơi gì nhỉ? Cô mời. Cô mời bạn lớn Hương nào. Con này ở góc đóng vai thì cô đã chuẩn bị cho các con những trò chơi gì nhỉ? Hoa quả này gì nữa nhỉ? Bánh kẹo này. Rồi cô mời bạn Hương xuống là cô mời cái bạn khác. Cô mời bạn Ngân ạ. Bạn Ngân này quan sát cho cô xem ở trong góc đóng vai thì cô đã chuẩn bị cho các con những đồ chơi gì nhỉ? Đồ chơi bán hàng này, gì nữa nhỉ? Đồ chơi bán hàng này đúng không? Rồi, cô mời bạn Ngân được không? Cô mời cái bạn khác nào. Cô mời cả Linh nào. Vậy với những đồ chơi ở góc đóng vai ngày hôm nay thì Khả Linh sẽ định chơi trò chơi gì nhỉ? Sẽ làm gì nhỉ? Bạn Khả Linh sẽ nấu ăn này. Rồi cô mời bạn Khả Linh. Bạn nào sẽ định chơi? Bạn nào có ý kiến khác? Cô mời Quý Anh nào. Quý Anh không lên. Vậy với những đồ chơi ở góc đóng vai ngày hôm nay thì bạn Quý Anh sẽ định chơi trò chơi gì nhỉ? Nó sẽ là chơi nấu ăn này. Vậy có bạn nào có muốn chơi bán hàng không? Tôi thấy rất là nhiều bạn rất hay. Vậy bạn nào có muốn chơi nấu ăn, chơi bán hàng cùng với bạn Quỳnh Anh và bạn Khả Linh không? Bây giờ vậy lát nữa tôi sẽ mời bạn Ngân này, bạn Minh Châu này, bạn Thảo Linh và bạn Quỳnh Anh và bạn Khả Linh sẽ về nhóm nấu ăn cùng mình chơi nhá. Ở góc tạo hình hôm nay thì cô đã chuẩn bị cho các bạn rất là nhiều những đồ dùng nguyên vật liệu khác nhau để lát nữa thì chúng mình sẽ cùng vẽ này, tô màu này, sẽ tán và nặn những hoa quả này, những hoa quả của đèn Tết này, những bông hoa đào, hoa mai này và tô màu bức tranh thật là đẹp nhá. Vậy về góc tạo hình hôm nay thì bạn nào sẽ chơi ở góc tạo hình nhỉ? Cô thấy các bạn giơ tay rất là nhiều. Vậy lát nữa cô sẽ mời bạn Bảo Châu này, bạn Mỹ An này, bạn Minh Châu, bạn Nhân sẽ về góc tạo hình chúng mình chơi nhá. Góc thư viện ngày hôm nay thì cô đã chuẩn bị cho các bạn rất là nhiều những đồ dùng này, những vật liệu như là những tranh ảnh này, những tập sách tranh để lát nữa thì chúng mình sẽ cùng nhau tô màu và chúng mình sẽ cắt để chúng mình làm thành những cái quyển sách tranh truyện về chủ đề Tết. Vậy ngày hôm nay bạn nào sẽ chơi ở góc thư viện nhỉ? Cô mời. Vậy lát nữa thì cô sẽ mời bạn Khánh Linh này, bạn Thảo Linh này, bạn Bảo Châu thì sẽ về góc thư viện chúng mình chơi nhé. Bạn ơi, để cuộc chơi được diễn ra thành công tốt đẹp thì trong quá trình chơi chúng mình cần phải lưu ý những điều gì nhỉ? Nào, chúng mình có